tiên nồng nhiệt của bố mẹ Thanh và của gia đình Thanh ở đây. Xin cảm ơn tất cả mọi người. I'm going to read what I wrote too. I should read that already. So we're very happy to be here to celebrate this very meaningful day with all of you. I'd also like to share how I'm looking at the day. I'm thinking that today is a wonderful three-dimensional day. Tôi muốn chia sẻ cùng các bạn cảm xúc của tôi về ngày hôm nay. Tôi nghĩ ngày hôm nay là một ngày tuyệt vời với không gian 3 chiều. Okay, the first dimension of today is how great it is to be here right now. I mean today, Saturday, November 4th, is great because all of us are here in one place celebrating together. Even without a wedding, that makes for a great day. Chiều không gian thứ nhất của ngày hôm nay, ngày thứ Bảy, ngày 4 tháng 11 là một ngày tuyệt đẹp. Tuyệt đẹp vì tất cả chúng ta đang vui vẻ tụ họp cùng nhau ở đây. Kể cả là không có đám cưới thì riêng chuyện chúng ta có thể tụ họp cùng nhau thì này đã là một điều tuyệt vời rồi. But we do have a wedding. And it's a very special wedding and all of us get to share with these two wonderful people. And even though they're both already important people in our lives, it's very special for Patty and me because we get to officially welcome Tang and Tang's family into our family. Nhưng tất nhiên chúng ta đến đây để dự đám cưới đặc biệt của đôi trẻ và chúng ta ở đây để chia vui cùng đôi trẻ. Mặc dù đôi bạn trẻ này đã là hai người quan trọng trong cuộc đời của vợ chồng chúng tôi, hôm nay thực sự là một dịp vô cùng đặc biệt cho Patty và tôi. Vì hôm nay là ngày chúng tôi chính thức đón chào Thanh và gia đình của Thanh về với gia đình của chúng tôi. Vậy nên chúng ta hãy cùng nhau vui vẻ tận hưởng niềm vui của ngày hôm nay. So everyone, let's truly enjoy the day together. Okay, so let me talk about the second dimension. A day like today can make you look back, to think about the road traveled, the decisions made, and remember all the times that led us to this day. We've all traveled our own roads, and they've led us all to this room together. Còn bây giờ để tôi nói về cái chiều không gian thứ hai. Một ngày như ngày hôm nay luôn làm người ta nghĩ về quá khứ, nghĩ về những đoạn đường mà mình đã đi qua, những quyết định mình đã làm và tất cả những điều dẫn chúng ta đến đây ngày hôm nay. Patty and I have traveled the same road together for 36 years. Along the way, we picked up a couple of passengers, primarily our first son, Chip, our second son, Brad. Patty và tôi đã đi cùng nhau trên một con đường trong suốt 36 năm qua. Và trên con đường ấy chúng tôi đã đón chào thêm một số thành viên mới của gia đình, đó là Chip, con trai cả, và con trai út là Brad. And our road began together at Bucknell University, where I met spotted this beautiful woman. It was not easy to get her to pay attention to me, but after several attempts, she finally agreed to go on a date with me, and 5 years later we were married. Chip would not be here if I hadn't made the decision to be persistent, and neither would Brad, and the rest of you would all be home doing something much less fun today. Con đường chung của chúng tôi bắt đầu từ trường đại học Bucknell, nơi tôi bắt gặp người phụ nữ xinh đẹp này. Tán tỉnh cô ấy quả không dễ dàng một chút nào. Thế nhưng sau 3 lần kiên trì thì cuối cùng cô ấy cũng đồng ý hẹn hò với tôi. Và rồi sau 5 năm sau đó thì chúng tôi kết hôn. Chip sẽ chẳng có mặt ở trên đời này, và cả Brad nữa. Nếu như ngày ấy tôi không quyết định kiên trì trồng cây si. Và như vậy thì tất cả các bạn chắc sẽ đang ngồi ở nhà mình và làm việc gì đó không thú vị như đang ngồi ở đây. So an interesting thing to share about Chip is that when he was considering colleges, Chip had been determined to stay within 4 hours of home. He never wanted to stray too far from his comfort zone. He chose to go to Duke University, which was close enough. Có một điều thú vị về Chip mà tôi muốn nói với mọi người. Lúc Chip nộp đơn vào trường đại học, Chip nhất quyết chỉ chọn trường cách nhà trong vòng bán kính 4 giờ đi xe thôi.
và không hề muốn đi xa hơn khỏi vòng an toàn ý. Chip chọn học ở trường Đại học Đức, rất là gần nhà. But after Duke, the young man who didn't want to stray too far from home made a very significant decision to move to Vietnam. He clearly grew and matured here. He came back a very confident young man, no longer afraid of the big scary world out there. Thế nhưng sau khi tốt nghiệp đại học thì cậu con trai không muốn xa nhà ấy, lại có một quyết định rất là táo bạo, chuyển sang làm việc ở Việt Nam. Và rõ ràng là cuộc sống ở đây đã giúp Chip trưởng thành và chín chắn hơn rất nhiều. Chip trở về Mỹ tự tin và không còn e sợ về cuộc sống ở ngoài kia nữa. But more importantly, he met Tang, and his life and our lives changed forever. The immediate first impression of Tang is that she's a positive force of energy who changes any room she walks into. Nhưng quan trọng hơn cả, Chip gặp Thanh và cuộc sống của Chip cũng như cuộc sống của chúng tôi đã hoàn toàn thay đổi. Ấn tượng đầu tiên về Thanh là ở Thanh toát ra một nguồn năng lượng rất là lạc quan, làm thay đổi không khí của bất cứ nơi nào mà Thanh bước chân vào. Thắng đầu nhé. Trông người của ai đàm phán rất là giỏi. But she's also a fierce negotiator. Okay? When Patty and I visited them in Vietnam, not only were they completely organized, had our trip planned down to every minute, but when we went shopping, if we saw something we wanted, we shamelessly sent Tang in to negotiate the best price. After a few minutes of loud voices and flailing arms, we always got what we wanted for a very good price, and Tang came out smiling a big victory smile. Okay. Khi tôi và Patty tới thăm Việt Nam, Thanh và Chip đã sắp xếp và lên kế hoạch cho chuyến đi của chúng tôi chính xác đến từng phút. Chẳng những thế, khi đi mua sắm, nếu vợ chồng tôi nhìn thấy cái gì mà chúng tôi thích và muốn mua thì chúng tôi chẳng hề xấu hổ, nhờ Thanh vào trả giá với người bán hàng. Sau mấy phút lên giọng khua phóng chân tay thì chúng tôi bao giờ cũng mua được món đồ ưng ý về giá cực kỳ phải chăng, và bước theo sau là Thanh với mặt vênh lên với nụ cười chiến thắng. Tang then made a decision to go to graduate school in the Netherlands. A year later, Chip made his way to the University of Virginia. Then a marriage proposal at the Eiffel Tower, a quick marriage by the sheriff in Charlottesville, followed by a beautiful wedding in Washington, D.C. about 6 weeks ago, have led us here today. Rồi sau đó thì Thanh quyết định đi học thạc sĩ ở Hà Lan. Một năm sau, Chip về làm thạc sĩ ở Đại học Virginia. Rồi Chip cầu hôn Thanh dưới chân tháp Eiffel ở Paris. Rồi một lễ kết hôn đơn giản ở tòa thị chính ở thành phố Charlottesville. Tiếp theo là một đám cưới tuyệt đẹp ở Washington. Và bây giờ chúng ta ngồi đây ở đám cưới thứ 3. So now the third dimension, looking forward. Bây giờ là chiều không gian thứ 3, nhìn về tương lai. The future for them and for all of us in their inner circle looks bright and exciting, and we're thrilled to see what decisions they make going forward. Tương lai của hai con và của chúng tôi trông rất là sáng sủa, và chúng tôi tò mò muốn biết trẻ sẽ quyết định gì trong tương lai. And off script, we were told by her mother that she'll come visit once they have the first baby. Và chúng tôi được bố mẹ của cô dâu bảo rằng là bố mẹ của cô dâu sẽ sang đi thăm khi nào Thanh và Chip có đứa con đầu tiên. No pressure, no pressure. But of course, as the father of the groom, it's my obligation to give Chip some fatherly advice on how to make his marriage successful. Nhưng với cương vị là bố của chú rể, tôi có trách nhiệm phải nhắn nhủ cho Chip mấy lời khuyên của một người cha như sau. Okay, first, keep her happy, because if she isn't happy, you won't be happy. Điều thứ nhất, phải luôn làm cho vợ con hạnh phúc, bởi vì nếu vợ của con mà không hạnh phúc thì con sẽ chẳng hạnh phúc đâu. Second, there are 5 magic words for a successful marriage. I'm sorry, it's my fault. Điều thứ hai,
Con phải nhớ là có 6 từ khóa màu nhiệm cho một cuộc hôn nhân hạnh phúc. Đó là anh xin lỗi, anh sai rồi. How many men in the room are married? Raise your hand. Bao nhiêu người ở trong phòng này đã có gia đình rồi ạ, đã cưới vợ rồi ạ? Giơ tay ạ. Amen. Okay. The third piece of advice. Never laugh at your wife's choices because you are one of them. Điều thứ ba, không bao giờ được cười nhạo sự lựa chọn của vợ con, bởi vì con là một trong những sự lựa chọn của cô ấy. All right, but back to being very serious. The bond between a parent and a child is very strong. You know it. They know it. And it's special. And the love a father feels for a son is a uniquely special thing. It's not better than the love a mother feels, but it's different. It's hard to explain. I could never fully appreciate it, nor can I fully describe it. Bây giờ mình phải nghiêm chỉnh một tí. Mối liên kết thân thiết giữa bố mẹ và con cái là vô cùng đặc biệt. Những tình yêu của người cha dành cho con là thứ tình yêu đặc biệt và rất là khác biệt. Tình yêu này nó không lớn hơn hay đẹp hơn tình yêu của người mẹ dành cho con, thế nhưng nó rất là khác. Và tôi không biết phải giải thích thế nào, và tôi cũng không biết phải miêu tả nó như thế nào. There's a line toward the end of the movie, a river runs through it, that I think captures the sentiment. For those not familiar with that movie, it revolves around the relationship between two brothers and their father. Toward the end, one brother speaking to his father about the other brother says, "If you push me far enough, all I really know is he was a fine fisherman." And his father says, "You know more than that. You know he was beautiful." Cuối bộ phim Nơi dòng sông chảy qua có một câu nói có thể miêu tả được cái tình cảm này. Nếu các bạn ai kia xem bộ phim này thì đó là bộ phim nói về quan hệ giữa cha và hai người con trai. Về cuối bộ phim, một cậu con trai nói với cha về anh của mình như này: nếu cha đã đẩy con ra đủ xa thì tất cả những gì con có thể nhìn thấy ở anh ấy là một người đánh cá giỏi. Người cha tiếp lời: con còn biết nhiều hơn thế chứ, anh con là một người tuyệt vời. Chip, you're a beautiful person. Tang, you are also a beautiful person. And one thing to keep in mind about today, this is very important. If at the end of the wedding party you are married to the one you love, then everything went perfectly. Chip, con là một cậu con trai tuyệt vời. Và Thanh, con cũng là một cô gái tuyệt vời. Và hai con chỉ cần ghi nhớ một điều rằng hôm nay sau lễ cưới này, nếu con biết là con đã kết hôn với người con yêu thì mọi thứ đã là hoàn hảo. So Patty and I are very happy to join everyone here in celebrating the wedding of this very beautiful couple.